Tôi sẽ là tất cả các bạn mình lập chơi liên quân, mình chơi vị tướng Ryoma. Bây giờ mình đang trường vào chơi thử cho mình chẳng biết mình nhé các bạn ạ. Vị tướng Ryoma, vị tướng Ryoma chưa có cái vị tướng Ryoma mới Lắc Hiền Vương có mới rồi, nhưng mà vị tướng Ryoma chưa có, mình chơi thử nhá. Quay nè, cái này cái máy quay mới đây nè, ở đây cái máy quay mới nó có 5, 6, 5, 7 đó. Con chơi vị tướng Ryoma. Mà đầu tiên chơi gì vậy? Chơi mà không người chết á hả? Tôi cháo không người mất máu á. Đây là chơi gì đây? Con cho chủ bắn nhá, chủ đấu điện. Đấy, chủ bắn tôi mất máu rồi, còn bánh còn nói chơi là đi. Chơi tại đi. Phá mẹ được rồi. Buồn quá này. Cái này ở nơi cái trụ bây giờ nó ra mất trời. Cái biết rồi. Cái này. Con đi đánh con kinh công nhá. Kinh công đứng biết con nào không? Ryoma chiêu nào cũng được. Đây. Được. Kinh công ở đâu? Đây. Kinh công này. Không phải. Kinh công là kinh công to nhất rồi à? Này không phải sao con đánh chết luôn, luôn mà đánh chết kinh công. Tắt rồi đi nhá, tắt vô địch luôn nha, tắt trên cái vô địch nha. Đấy là con này mất máu, nhưng mà bắn này không mất máu. Đó. I've got a lot of blood on my hands. You have defeated an enemy. Double kill! A drifting shade. Triple kill! Not getting mine.
4 tuần nay rồi,ไม่chả thấy ai bảo gì. Tụt đi lên á. Đi tần nước này mà không uống được à? Tiếng yêu mà. Do việc đi ngoài lột là mất nước. Mất nước. Yeah! Boom! Boom! Win!